Có nhiều việc phải làm này, phải bắt tay vào cẩn trọng luôn. Lại cần phải thay bộ đồ. Chanh sai nhiều thế. Chỗ này bị trũng quá, chắc là bị san xuống, nếu không khi trời mưa nó sẽ bị ngập úng mất.
phết. Thôi ta thả mày đi nhá. Thôi đi mau lớn nhá. Con
anh trao. Tôi cũng nghĩ là tôi sẽ ở lại đây và chờ đợi anh từ nước ngoài trở về. Nhưng chủ trang trại đột nhiên quay trở lại và bắt tôi buộc phải rời đi. Tôi đã đến thăm mẹ anh và thật tốt khi bà ấy khỏe mạnh và có người chăm sóc chu đáo. Tôi cảm ơn anh vì tất cả mọi việc anh đã làm cho tôi. Cầu chúc anh và mẹ anh luôn mạnh khỏe, sống thật hạnh phúc. Nếu có duyên, chắc chắn tôi và anh sẽ gặp lại. Tạm biệt anh, Lý Tiểu Han. Không biết giờ này cô ấy đang ở đâu. Mong rằng tôi và cô sẽ có duyên và sớm gặp lại.
đêm qua là lợn rừng ở đấy kiếm ăn. Mình sẽ trồng một vườn rau ở đây để bổ cuộc sống.
Cháy hết rồi.
Ôi dồi ôi, lịch này bẩn hết rồi. Khỏe chưa? Khỏe chưa? Ây da, ây da, ây da, ây da. Bạn mày là gì được nhỉ? Ừ? Bạn mày là gì được nhỉ? Lucky nhá. Ây da, ây da, ây da, ây da. Lucky nhá. Lucky, Lucky. Để anh đi nấu cơm ăn nha. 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 Ây da, ây da, ây da, ây da. Gỗ này chất lượng vẫn còn khá là tốt, nhưng mà theo thời gian thì chắc chắn sẽ bị mối mọt. Có lẽ mình cần tìm một loại vật liệu để xây nhà để lâu bền hơn. Đi theo Lucky ơi. Nào, Lucky ngoan ở đấy nhá. Để anh làm nhá. Rồi, đi xuống này. Đi xuống này. Tránh ạ. Lucky ở đấy nhá.
Nào. Nào, đây nào Lucky. Nào. Xuống nào. Lucky. Mệt à? Anh nhảy nhiều quá mệt à? Em lấy sữa cho uống nha. Rồi, lại muốn chơi à? Đi chơi tiếp nha. Tí anh nghỉ xong anh lấy sữa cho nha. Đi. Đấy. Thôi. Cái ao này đã bỏ hoang rồi. Mình sẽ tháo cặn nước, chuẩn bị thả lưới cá mới. Ok, để tao đấy nha. Nào Lucky, đấy thôi, chờ nước cạn đó. Về đó nha Lucky, để nước cạn mới bắt được cá nha.
Đi nha. Lucky, về thôi. Nó kia, tắm đi. Tắm nhá, xong thì anh nướng cá cho ăn nhá. Nha, nha. Đi. Lucky. Châm ra thôi nha. Lucky. Rồi, mình cảm thấy rồi nhá. Đây đây. Ui. Đợi đấy nhá. Lucky.
Lucky, Lucky, đây anh cho bánh này. Lucky, Lucky, đây, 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 rồi. Chín rồi Lucky ạ. Thơm lắm Lucky ạ. Đây cho mẹ ăn nhá. Thôi, đợi anh nhá, đợi anh nhá. Để anh lấy cho. Nào, từ từ. Từ từ. Nóng đấy. Nào, Lucky. Đấy, anh lấy cho. Lucky đợi anh nhá. Nóng, còn nóng lắm. Nào, Lucky, ra đây. Nè, kia Lucky, đây. Đây, Lucky, ăn đi. Lucky ăn từ từ thôi. Ngon nha Lucky nha.
còn ở tạm nữa. Có lẽ mình nên xem một căn bếp trước. Phục vụ cuộc sống nó sẽ cần thiết hơn mình lúc này. Này. Kia ơi. Cũng hay được. Lucky, đến đây, sắp đổ rồi đấy. Nào đi Lucky. Trên này có cây không nào? Lucky. Nào Lucky đi ra. Ôi Lucky ơi. Lucky. Em thấy một ổ trứng này. Lucky ơi. Đây, một ổ trứng này. Chắc là nhà mẹ nó đi kiếm ăn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 quả liền thôi. Đây Lucky ơi, trứng này Lucky ơi. Trứng gà đấy, trứng gà rừng đấy. Lucky. Kìa. Thôi mình để cho nó đẻ thôi nhá. Để xong nó ấp nhá. Đi. Nào, đi. Đi thôi. Lucky ơi, chậm thôi. Chắc vẫn dùng được. Lucky không trêu anh nhá. Lại làm việc nhá. Lát nhá Lucky à. Mệt không? Nay đi rừng mệt không?
Nước không Lucky? Nè, nước không? Đổ thêm nha. Hết nước rồi. Rồi. Giờ mình lại đi kéo cây nha. Lucky nha. Đi. Nào. Ở đây. Đi. Đi về đây. Lucky. Ui, đi xuống thôi. Ui. Mệt quá Lucky ạ. Thế là có gỗ để làm nhà rồi. Này, xuống chơi đi. Em xuống chơi đi. À. Lucky tránh anh nhá, Lucky. Nào, tránh nào.
Cuối cùng cũng hoàn thành xong bộ khung căn bếp rồi. Chắc mình phải ra khu dân cư để tìm mua một ít tấm lợp. Lucky! Đi thôi! Lucky! Đi thôi! Nào! Đi nào. Không có tiền cho con cho cháu đi học. Bà mang con dê này đi bán cho để con lấy tiền cho con đi học nhá. Đấy, Đi chậm lại. em đi bán thôi nhỉ, tiếc quá nhỉ. Nào, đi nào. Đi. Đi nào. Hai bà cháu đi đâu Đi. đấy? Bà đem con dê này đi ra làng đi mà bán, lấy tiền cho cháu đi học. Thế kìa à? Con dê còn nhỏ thế mà em mang đi bán rồi à? Không bán thì lại cũng không có tiền cho cháu đi học ấy. À. Mẹ mẹ. Con dê còn bé này mà bán thì tiếc lắm nhỉ cô nhỉ? Nhưng mà không bán thì lại không có tiền cho cháu đi học. Vâng. Cô bán cũng thấy tiếc lắm đấy. Dạ. Thế con mấy tuổi rồi? Con mấy tuổi? Con 4 tuổi rồi. Còn lại 4 tuổi à? 4 tuổi thì các bạn cũng đi học rồi nhỉ cô nhỉ, tầm tuổi này. Các bạn đi học, mẹ bảo không có tiền đưa cho con đi học, cho cháu đi học bán, dắt con dê đi bán lấy tiền cho cháu học. Con bé này thương quá cô nhỉ? Hay là cô đằng nào cô cũng mang đi bán thì không cô bán lại cho cháu đi, thì cháu mang về cháu nuôi. Cũng được. Thế cô để lại cho cháu nhé. Vâng. Thế con dê như này thì cô bán bao nhiêu tiền? Này cô cũng bán theo họ thôi. Chắc là con này chắc là cũng được tầm 10 cân này. Bán 1 triệu. Thế thôi về cô để lại cho cháu đi. Đây cô ạ. 1 triệu thì cháu gửi tiền cô con dê nhé. Cô để lại cho cháu. Thế cô không khỏi phải đi đem đi vào làng. Vâng. Còn cháu cũng không có nhiều đâu, cháu có một chút thì cháu gửi cho cô để cho cô đi học nhé. Thôi cô không lấy nữa cháu ạ.
Cô cứ nhận đi. cô không lấy nữa. Cô có tiền bán cái tiền dây cũng được rồi. Cháu cô không lấy nữa đâu. Thì cũng sau này nó đi học cũng cần nhiều mà cô cứ nhận lấy đi, cô nhận lấy cháu. Thôi cô cũng bán tiền dê cũng đủ cháu nó học mấy tháng rồi. Cô không lấy nữa. Đi mua được một ít bánh kẹo. Nói chung là cô sữa với lại cái bánh vậy. Thì cháu cũng vừa đi ra làng về thì cháu mua được cái dây sữa với lại bánh. Đây, chú cho con nhé. Xin đi. Con xin đi. Con cầm nào. Con cầm đi. Con cầm con xin nhá. Nó còn ngại tí nhỉ. Thế bây giờ hai bà cháu cũng đi về thôi phải không ạ? Vâng. Hai bà cháu không ra làng nữa, đi về thôi. Vâng, thế thì bà cháu xin nhé. Vâng. Bye bye nhá. Theo chủ bye mới cô nhá. Nào, về nào. Nào, đi về nào. Nào đi theo Lucky. Đi về xong rồi tí bà bóc sữa cho con ăn nhá. Bóc sữa cho con uống nhá. Nào, bé ngoan nhá. Để ở với anh nhá. Bé. Bé. Đi Lucky. Rồi, từ từ thôi. Anh của em ở đây nhá. Tạm đây nhá. Đó, con ăn ở đây đi. Đi anh lấy cỏ cho. Rồi, anh lấy cỏ cho nhá. À bé. Đây. Bé. À, không sợ đâu, đây. Nào, ăn cỏ đi. Nào, anh lấy cỏ cho kìa. Bé. Ăn nha. Đi ra đây. Bé ăn cỏ đi nhá. Nào Lucky đây. Nào hơi chill đi nhá. Đây anh mua áo cho Lucky đây. Anh mua áo cho Lucky. Cả bánh nữa nha. Anh lấy bánh cho Lucky nhá. Đây. Nào từ từ rồi bình tĩnh nào. Đây. Đây mua cái áo cho Lucky đây. Còn dê thì mấy hôm anh mua sau nhá. Được chưa? Để anh thử cho nào. Rồi Lucky để anh mặc cái áo cho xem nào. Nào, chân đâu? Nào cái chân đâu? Ăn nào. Đây. Từ chân bên này. Nào, sao cứ đi cắn vào tay của anh thế? Ui, vừa zin luôn. Rồi, ấm chưa? Vừa zin luôn nhá. Rồi, ấm quá đây. Dê mấy hôm anh mua cho nhá. Nào. Ui ôi. Rồi, nào. Ấm chưa? Ấm quá nhỉ, Lucky nhỉ. Đây, anh cho bánh nhá. Cắn.
Bé bé ăn cỏ đi. Bé. Bé bé. Thôi, để anh đi chuẩn bị bữa tối nhá. Thơm thật. Lucky, Lucky, thơm lắm Lucky ơi. Anh lấy cho em ăn với nhá. Lucky, Lucky, đây, ăn tối đi. Ngon không? Ăn từ từ thôi. Rồi, ăn từ từ thôi nhá, còn nhiều. Cái kia hết à? Đây. Đây. Đây nha. Bé bé không ăn thịt được nhá. Ăn cỏ đi. Đây là kim. Đây là kim.
Lucky ấm chưa hôm nay ấm áp nha. Bé bé về đây mẹ đây đây ngoan nha. Ui ui ngoan nha để anh nuôi nha. Ui ui chui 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 chui. Rồi